Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Toàn dân xuyên đến thế giới tận thế hậu tận thế. Tôi nhìn tên kia mặt mũi tuần tú kia, đưa ra một thanh kiếm lửa. Cho hắn thanh kiếm này đúng là khó thật. Tôi nhận được một dương sắt cấp si. Xin hỏi bụng đói có thể ăn cơm không? Câu hỏi kiểu này, ai trả lời là đồ ngốc. Tôi giơ cuốc sắt hướng về chiếc giường sắt mà bổ xuống. Vừa hạ đầu xuống một cái, không ngờ giường sắt lại nguyên vẹn không sứt mẻ gì. Trời à, cứng quá đi mất. Tôi không tin cái thứ này đâu. Tôi vung cuốc sắt định đánh tiếp. Lúc này, một tiếng động nhỏ truyền đến. Không ổn rồi, con Tưng Tưng vừa nãy chắc chắn đang gọi đồng bọn. Theo tiếng gầm gừ của Tưng Tưng càng lúc càng gấp, tôi lập tức đưa tay thử cất chiếc giường sắt vào ba lô. Ngay tức khắc, giường sắt biến mất và xuất hiện trong túi đồ. May quá, giường sắt có thể cho vào ba lô, không thì lại phải vác theo mất. Tôi không kịp nghĩ nhiều, vội chạy thẳng về phía cổng dịch chuyển. Đến cửa rồi tôi dừng bước, muốn xem có bao nhiêu Tưng Tưng đuổi đến. Rất nhanh thôi, vô số bóng dáng dày đặc hiện ra trước mắt. Trời đất, nhiều thế này sao? Trong khoảnh khắc hoảng loạn, tôi lập tức quay về thế giới tận thế. Nhìn khung cảnh quen thuộc trước mắt, tôi mở cuốn sổ tay sinh tồn ra. Thời gian ban ngày chỉ còn lại 2 tiếng. Phải tranh thủ thời gian đào quy ngơ ngơ, cố gắng gom thêm tài nguyên trước khi trời tối. Tôi đến khu mỏ, vừa đào quy ngơ ngơ vừa xem tin nhắn trò chuyện. Trong đó có một tin khiến tôi chú ý. Người này đúng là xui tận mạng, nhưng hắn có tinh thể năng lượng mà lại bị thương, chứng tỏ hắn từng bị zombie tấn công. Thế nhưng tại sao lại không bị nhiễm bệnh? Tôi vừa hay có một cuộn băng gạc, thử hỏi xem sao, tìm hiểu thêm tình hình về Tưng Tưng. Tôi soạn một tin nhắn gửi đi. Ha ha ha, đại ca cuối cùng cũng trả lời rồi. Tôi đợi anh lâu lắm rồi đó, tôi cần giao dịch, được chứ? Nhưng anh phải nói cho tôi biết vì sao anh bị thương đã. Thật lòng mà nói, lúc tôi đang chiến đấu với Tưng Tưng, cánh tay bị Tưng Tưng cào trúng, làm bị thương cánh tay đáng thương này của tôi. Ồ, vậy bây giờ ngươi vẫn còn là người à? Á, đại ca, đừng mắng người ta kiểu đó chứ. Sao tôi lại không phải là người được? Lúc mới bị thương, tôi tuyệt vọng lắm. Cũng tưởng mình sẽ biến thành Tưng Tưng như trong phim. Kết quả thì không có gì xảy ra. Có vẻ như chỉ khi bị cắn mới biến thành Tưng Tưng. Giờ tôi bị thương, thật sự hết cách rồi. Trong khung trò chuyện tôi cũng hỏi rất nhiều người. Đại ca thiện nhân ơi, xin anh hãy giao dịch với tôi đi mà. Thì ra là vậy. Tin nhắn lần trước của hắn xem ra cũng khá chính xác. Lần này thông tin tuy quan trọng, nhưng độ tin cậy vẫn cần kiểm chứng thêm. Để lát nữa rồi giao dịch với hắn cũng được. Tôi bảo hắn chờ tôi về nơi trú ẩn lấy băng gạc mang cho. Sau đó tắt kênh trò chuyện đi. Nhìn bầu trời đang dần tối, tôi nhặt lá cây rơi vãi trên đất, rồi quay người chạy về hướng có thức ăn. Trở lại nơi trú ẩn, tôi đặt đèn dầu vào chỗ cố định, sau đó sắp xếp nguyên liệu cho gọn gàng. Hôm nay tổng cộng thu được 10 khối đá, 102 đơn vị gỗ, 10 đơn vị sắt, 3 đơn vị bánh mì, 3 củ hành tây, 1 gói thì là và máy lọc nước đã sản xuất được 4000ml nước. Hôm nay phần lớn thời gian tôi ở trong cổng dịch chuyển, nên chỉ đào được chừng này vật liệu thôi. Còn cả thứ này nữa, dùng cuốc đá gõ cả nửa ngày mà chẳng để lại vết nào. Phải làm sao mới mở được đây? Chẳng lẽ chỉ có cách hạ ích để trả lời mấy câu hỏi ngớ ngẩn kia sao? Bụng đói có thể ăn cơm không? Có chứ, dĩ nhiên là có thể. Con này mà cũng phải hỏi sao? Nhận được thịt nướng cộng thêm 1 đơn vị sắt. Tôi đang định kiểm tra vật phẩm thì âm thanh hệ thống quen thuộc lại vang lên. Xin thông báo thân thiện đến tất cả người chơi. Thời kỳ tân thủ sắp kết thúc. Tối mai trò chơi sẽ chính thức bắt đầu. Hãy nhanh chóng tích trữ vật tư đi nhé. Chúc mọi người may mắn nhé. Tôi nhanh chóng mở sổ tay sinh tồn trong thời kỳ tân thủ. Nhiệt độ hiện tại đã giảm xuống âm 20 độ. Hỏng rồi, đợt hàn chiều đến nhanh quá. Với đống thực phẩm tệ hại này sao chịu nổi hàn chiều đây? Dù đồ ăn có chịu được, thì tôi cũng không chống nổi cơn gió này. Gió rít hù thổi qua khung cửa sổ. Tôi vội mở khung trò chuyện khu vực. Từng dòng tin nhắn liên tục cuộn lên. Rõ ràng mọi người đều hoảng loạn. Đa số đều đang giao dịch thực phẩm và nước. Dù sao cũng chẳng ai biết hàn chiều kinh khủng đến mức nào. Chỉ nghe tên thôi đã thấy lạnh thấu xương rồi. Không có đủ thức ăn và nước uống, thật khó mà nói có thể sống sót qua nổi không. Khi biết thời kỳ tân thủ sắp kết thúc và hàn chiều sắp ập đến, tôi suy nghĩ rằng có lẽ nên nắm lấy cơ hội này kiếm một mớ lớn.
Hiện giờ nước và thực phẩm đang ở giá cao nhất. Hay là đem số nước dư đổi lấy đá 10 để nâng cấp nơi trú ẩn, cố giành lấy phần thưởng hạng nhất. Giàu sang luôn đi kèm mạo hiểm, liều một phen vậy. Tôi mở kênh giao dịch, gửi đi một tin giao bán. Rất nhanh, 24 đơn vị nước đã bán hết sạch, thu về 1.200 đơn vị đá 10. Tôi lập tức mở giao diện trú ẩn, bắt đầu nâng cấp khu thực phẩm. Cấp hiện tại, anh cần 300 đơn vị đá 10 để nâng cấp. Phát hiện bạn sở hữu lượng đá 10 dồi dào, có thể trực tiếp nâng lên cấp CC, có xác nhận nâng cấp không? He he, nâng cấp nào? Đã tiêu hao 1.200 đơn vị đá 10. Thăng cấp thành khu thực phẩm cấp CC. Giai đoạn tiếp theo cần bản thiết kế công trình đặc biệt để nâng cấp. Người đầu tiên trong khu vực hoàn thành nâng cấp sẽ nhận được 3 gói quà tân thủ. Có mở không? Xem ra khu thực phẩm đã đạt cấp cao nhất rồi. Muốn tiếp tục nâng cấp nơi trú ẩn thì phải tìm được bản thiết kế công trình đặc biệt. Nhưng thứ đó tìm ở đâu bây giờ? Thôi kệ, không nghĩ nữa. Mở quà tân thủ trước đã. Đinh, bạn nhận được xe mỏ tự động toàn phần, điều hòa treo tường và đồ lót giữ nhiệt vùng cực. Tất cả đều là phẩm chất cấp CC. Đúng là cứu viện giữa trời tuyết lạnh mà. Đồ lót giữ nhiệt vùng cực này có thể thử dùng khi trời lạnh xem sao. Xe mỏ tự động chắc là dùng để vận chuyển vật tư nhỉ. Không biết có thể tăng hiệu suất đào mỏ được không? Còn điều hòa treo tường với máy chạy bộ kết hợp cùng máy phát điện thì đúng là vừa vặn. Thử xem nào, tôi nối máy chạy bộ phát điện với điều hòa lại với nhau, rồi nhảy lên máy chạy bộ bắt đầu chạy. Rất nhanh, cửa gió điều hòa bắt đầu thổi ra hơi ấm. He he, vậy là tối nay ngủ khỏi lo bị lạnh rồi. Tôi nhảy xuống khỏi máy chạy bộ, nhìn chiếc điều hòa đang vận hành. Vừa định mở kênh trò chuyện chụp ảnh khoe thì điều hòa lại dừng hoạt động. Trời đất, cái này đúng là chơi khăm tôi mà. Muốn mở điều hòa thì phải chạy suốt à? Thế thì làm sao mà hưởng được chứ? Có cách nào khiến máy chạy bộ tự phát điện không nhỉ? Đang lúc tôi đau đầu suy nghĩ thì bụng tôi lại réo lên một tiếng. Tôi dùng đèn dầu châm lửa đốt 2 khúc gỗ, bắt đầu nướng thịt bò. Khi thịt bò kêu xèo xèo, rắc thêm chút muối và nước, mùi thơm hấp dẫn lập tức lan tỏa khắp nơi. Giữa vùng hoang tàn tiêu điều này, có được bữa ăn như thế cũng tạm chấp nhận được rồi. Ăn tạm ít đồ nướng cho đỡ đói vậy. Tuy hơi sơ sài, nhưng vẫn còn hơn là nhịn đói. Theo lệ cũ, fan hâm mộ ăn trước. Tôi tiện tay mở kênh trò chuyện, đăng một tấm ảnh chụp màn hình. Tin vừa gửi đi, cả kênh lập tức bùng nổ người phản ứng. Màn hình toàn là lời mắng mỏ. Khóe miệng tôi khẽ nhếch lên, mỉm cười nhẹ nhàng, tiện thể khoe luôn 2 bộ đồ mới. Sau khi ăn uống no nê, tôi bắt đầu luyện tập điều độ. Chớp mắt đã 7 tiếng trôi qua. Hệ thống kiểm tra kỹ năng, hiện tại kỹ năng ngủ cấp 2, đào mỏ cấp 4, chạy bộ cấp 2, chống đẩy cấp 2, gập bụng cấp 2, ngồi xổm cấp 2, đầu cấp 1, lữ đại sư cấp 1. Thiếu niên tiếp tục cố gắng nhé. He he, đóng giao diện kỹ năng lại, chuẩn bị lên giường thì bỗng nhớ đến trang bị thương. Vội mở cửa sổ nhắn tin riêng, ngay lập tức hiện ra vô số tin nhắn, đều thúc tôi giao băng gạc. Trả lời xong, sau khi mặc cả, cuối cùng đổi băng gạc lấy tinh thể năng lượng, một ống gỗ và sắt, cùng một bản vẽ chế tạo thức ăn phụ cấp C. Đóng thức ăn phụ lại, tôi lấy bản vẽ ra nghiên cứu. Thức ăn phụ chắc là vũ khí tấn công nhỉ. Không biết có chặt cây được không? Ngày mai thử ở gần cổng dịch chuyển, xem yêu cầu nguyên liệu cũng không nhiều. Làm xong trước đã. Một hồi thao tác, tôi chế ra một rìu đá và kiếm đá. Sau đó tôi lao thẳng lên giường chuẩn bị ngủ. À, kỹ năng thợ mộc cộng 1. Kỹ năng ngủ cộng 1. Bình minh một ngày mới, tôi ăn no uống đủ, đến gần cổng dịch chuyển, chuẩn bị một lần nữa vào khám phá. Không biết đám xác sống bên cổng dịch chuyển đã tan chưa? Phải cẩn thận một chút. Một tay cầm sư, một tay cầm kiếm, tôi bước vào cổng dịch chuyển. Toàn dân xuyên qua hoang mạc sinh tồn. Tôi lợi dụng trọng lượng roi gang long và lực ly tâm xoay vòng, đột nhiên tạo ra một luồng sóng xung kích, bùng phát từ trung tâm tôi, quét ngang ra 4 phía. Mọi thứ đi qua, cây đổ ngang giữa thân,
Dầm một tiếng ngã xuống, kỹ năng nhảy tay cộng 1. Kỹ năng chặt cây cộng 1. Trời ơi, đã sướng quá đi mất. Nếu dùng chiêu này đối phó đám xác sống nhóm Tưng Tưng, chẳng phải sẽ giải quyết hết chỉ trong một lần sao? Nhưng hôm nay chắc không được. Thời gian ban ngày sắp kết thúc rồi. Tôi thu dọn những khúc gỗ rải rác vào ba lô, đi về phía cổng dịch chuyển. Trở về nơi trú ẩn, tôi mở ba lô ra kiểm tra. Hôm nay thu hoạch tổng cộng 10 khối gỗ, 511 đơn vị, 482 đơn vị tinh thể năng lượng cấp C, một cái mảnh tinh thể năng lượng, 213 thùng sắt cấp EC, 77 thùng sắt cấp ECC, 3 thùng cấp CC. Trời ơi, chuyến đi này thật sự lời quá. Lại còn nhiều thùng sắt cấp EC và 3 EC như vậy. Hôm nay thật không uổng công. Trời ơi, chắc chắn phải cho tôi thử tốt thôi. Tiếp đó tôi rút ra roi găng long, nhúng vào vài nhát là mở được hết các thanh sắt. Nhận bản vẽ xây dựng hầm trú ẩn. Một máy phát điện chạy bộ cấp CC. Bản vẽ chế tạo vòng cổ 3 EC. Bản vẽ chế tạo sừng cấp EC và tháp bình minh cấp EC. Bản vẽ chế tạo đầu búa sắt cấp EC. 243 đơn vị bản vẽ hầm trú ẩn. He he, có thứ này rồi. Nơi trú ẩn cuối cùng cũng có thể nâng cấp. Bây giờ thì mẹ và cậu ấy chắc không đuổi kịp tôi nữa. Chỉ là không biết liệu có thưởng thêm cho người hạng nhất không. Mở thông tin nơi trú ẩn. Các công trình đặc biệt có tính duy nhất. Nâng cấp xong sẽ khóa hình dạng công trình, không thể nâng cấp khác. À, ra vậy. Có vẻ sau này có bản vẽ khác. Cũng không thể thay đổi được, nhưng hầm trú ẩn chắc chắn không tệ. Còn chần chừ gì nữa? Nâng cấp, một luồng ánh sáng trắng lóe lên. Cảnh quan xung quanh đã thay đổi. Nâng cấp thành công. Đặc điểm hầm trú ẩn chỉ chủ nhân mới có thể vào. Hầm trú ẩn có thể tự do phát triển và xây dựng. Không khí bên trong tuần hoàn tự động. Trời ơi, mới là nơi trú ẩn an toàn nhất trong thế giới tận thế. Chỉ cần có thời gian, xây dựng thành một thành phố ngầm cũng không phải không thể. Chỉ là lõi của nơi trú ẩn là gì? Đang định xuống hầm xem. Tiếng hệ thống lại vang lên đinh. Chúc mừng, bạn đã trở thành người hạng nhất khu vực này. Người chơi nâng cấp công trình đặc biệt. Có mở phần quà đặc biệt khi nâng cấp không? Tôi suy nghĩ một chút rồi quyết định mở trước. Mở một cách lịch sự. Nhận được kính thám sát 3EC. Có thể khám phá bảng thuộc tính sinh vật trong tầm nhìn. Bỏ qua cấp độ luôn nhé. Đây thật sự là một món đồ tốt. Sau này chẳng phải có thể biết được thuộc tính đối thủ sao? Dùng vài cây bút là chiến thắng mọi trận. He he. Tôi đeo kính đi tới trước lồng sắt. Ánh mắt dừng lại trên công côn bên trong. Ngay lập tức bảng thuộc tính của công côn hiện ra trước mắt tôi. Ồ, kính thám sát này thật sự hiệu quả. Nhưng thuộc tính của con zombie này không thể so sánh với thế giới cổng dịch chuyển. Có vẻ cách nâng cấp của chúng là nốt tinh thể năng lượng. Kiểm tra xong kính thám sát, tôi đặt máy phát điện chạy bộ mới nhận được vào góc. Rồi quay lại bàn, bắt đầu xem các vật phẩm khác. Tôi nhìn vào các bản vẽ chế tạo trước mắt. Cảm giác bất lực tràn ngập trong lòng. Lần trước là của cầu sắt, sắt lông, xích sắt. Lần này lại là vòng cổ và sừng. Người tạo ra thế giới này đúng là thích quậy phá thật. Tôi đưa tay lấy bản vẽ chế tạo vòng cổ ra xem. Mê mơ, vòng cổ này hóa ra là thiết bị điều khiển sinh vật khác. Điều này có nghĩa tôi có thể điều khiển zombie. He he, nếu có thể điều khiển một đàn công côn, thì trong thế giới này, chẳng phải tôi có thể đi ngang ngửa mọi thứ sao? Không được, tôi phải nhanh chóng làm ra một cái để thử hiệu quả. Tôi lấy ra một viên tinh thể năng lượng cấp C, bắt đầu chế tạo vòng cổ. Chẳng bao lâu một vòng cổ bằng sắt hiện ra trước mắt. May mà bản vẽ chế tạo vòng cổ không phải dùng một lần. Điều này có nghĩa, chỉ cần tôi có nguyên liệu là có thể chế tạo hàng loạt. Giờ tôi sẽ thử vòng cổ. He he, tôi đến bên máy chạy bộ. Đặt vòng cổ lên cổ zombie. Zombie lập tức dừng chạy. Đừng lơ đáng. Giờ làm sao để nhập lệnh đây? Cũng không có bất kỳ tín hiệu gì. Có phải nói ra mới bảo nó được không? Chạy bộ nghe thấy tiếng động. Cuộc cạnh tranh bắt đầu rồi. Chạy thôi, tôi đã lấy sợi dây đã treo trên lồng sắt trước đó. Tưng Tưng hoàn toàn không bị ảnh hưởng gì. Dừng lại, tôi ra lệnh.
Nhưng Tương Tương không có ý định dừng lại, vẫn tiếp tục chạy hết sức. Có vẻ như lệnh từ vòng cổ chỉ có thể nhập một lần duy nhất. Một khi đã nhập thì không thể thay đổi. Dù sao thì khiếm khuyết này cũng không ảnh hưởng đến tính thực dụng. Nếu tôi bắt Tương Tương đi đào mỏ thì tài nguyên sẽ liên tục không ngừng nghỉ. Sau khi kiểm tra hiệu quả của vòng cổ điều khiển, tôi quyết định thành lập một đội đào mỏ Tương Tương. Tôi tiêu tốn 3 viên pha lê cấp C và 75 đơn vị thể lực, chế tạo 3 chiếc vòng cổ điều khiển, 30 mét xích sắt và 3 chiếc bản sắt. Vì khả năng bắt sống Tương Tương bằng sợi xích sắt quá mạnh, tôi lại chế tạo thêm 20 mũi tên. Tôi thu các vật phẩm đã chế tạo vào ba lô, rồi mở cửa sổ quan sát xung quanh. Kết quả tôi phát hiện quanh nơi trú ẩn có một bức tường thành. Haha, xem ra việc nâng cấp nơi trú ẩn không chỉ dưới lòng đất, mà còn mở rộng ra không gian tầng đôi. Xung quanh còn mọc lên một vòng tường thanh bảo vệ. Chờ đã, liệu điều này có nghĩa là ban đêm tôi cũng có thể tự do hoạt động trong tường thành không? Nghĩ đến đây, tôi vội vàng bước ra ngoài nơi trú ẩn. Chỉ thấy bốn phía, tường thành bao quanh nơi trú ẩn ở giữa. Mỗi hướng đều có một cánh cửa kim loại chính xác. Tôi nhìn về phía cánh cửa kim loại đằng sau, có một cảm giác mơ hồ rằng cái hang mỏ tôi đào chính là ở đây. Tôi mở sổ tay sinh tồn để tìm hiểu cách sử dụng cánh cửa kim loại. Kẹt kẹt, mở ra. Khi cánh cửa kim loại mở ra, cái lối vào lắc lư cũng xuất hiện trước mắt tôi. Quả nhiên, giờ thì ban đêm tôi cũng có thể trực tiếp đi đào mỏ rồi. So với những người khác, hiệu quả thu thập tài nguyên của tôi sẽ có ưu thế tuyệt đối. Hiện tại vấn đề duy nhất là làm sao để bắt được Tương Tương. Tôi đã lên kế hoạch trong lòng. Trước tiên sẽ dựng tháp chiến lược bên cạnh hang mỏ. Sau đó tôi cắm một mũi tên ở mỗi bên cổng chính, buộc xích sắt tạo thành bẫy khóa nửa kín, rồi đặt dụng cụ bên trên khúc gỗ không xa đó, làm mồi nhử để dụ Tương Tương đến. Sau khi bố trí xong tất cả, tôi đứng trên đỉnh tháp, rút tên và nhìn ra bên ngoài. Xung quanh tối đen như mực, chỉ có thể mơ hồ cảm nhận được có thứ gì đó đang bò trườn trong bóng tối. Giờ cho dù có lũ Tương Tương kéo đến đông đảo, cũng không thể tạo thành mối đe dọa cho tôi nữa. Nhưng nếu muốn bắt sống chúng, roi sắt hợp kim vẫn phải tạm thời cất đi, không dùng. Không lâu sau, từ xa vang lên tiếng gầm trầm thấp. Hi hi, đến rồi. Chỉ thấy 3 con Tương Tương xuất hiện trong tầm mắt. Chúng lắc lư trong không khí, chậm rãi di chuyển về hướng cổng chính. Kính thăm dò ngay lập tức hiển thị cấp độ của 3 con Tương Tương. Lúc này, 3 con Tương Tương đã tiến vào trong cổng. Nhưng lỗ Tương Tương không có trí tuệ, cửa vào liền bị ngã nhào với cánh cửa sắt. Tôi nắm lấy thời cơ, bắn liên tiếp 3 mũi tên. Mũi tên giết gió lao đi, ghim chặt 3 con Tương Tương xuống đất. Hi hi, xong rồi. Tôi nhảy xuống khỏi tháp quan sát, đeo vòng cổ điều khiển cho chúng. Toàn dân xuyên không đến vùng hoang tàn sinh tồn. Tôi cầm chặt thanh sắt rèn của thôn quê, giải quyết hoàn hảo lũ zombie chặn đường. Nhưng trong lòng lại cảm thấy có gì đó không ổn. Cái gì đây? Có vẻ hơi kỳ lạ. Hai đợt Tương Tương này rõ ràng có mục đích muốn ngăn tôi đến khu lòng chảo. Chẳng lẽ là bên đó đã xảy ra chuyện gì bất thường sao? Nghĩ đến đây, tôi cất viên năng lượng pha lê đi, rồi tăng tốc chạy thẳng về phía lòng chảo. Chẳng bao lâu tôi đã đến rìa của khu lòng chảo. Tôi thò đầu nhìn xuống, cảnh tượng trước mắt khiến tôi kinh ngạc tột độ. Chỉ thấy ở đáy lòng chảo, một con Tương Tương to lớn vạm vỡ đang hấp thu năng lượng từ những tinh thể pha lê trên đất. Trời ạ, Tương Tương da xanh, người có biết ta đã tốn bao nhiêu công sức mới dọn sạch đám Tương Tương ở đây không hả? Tên này lại coi nơi này như tiệc buffet tự chọn à? Nhân lúc Tương Tương đang hấp thu năng lượng pha lê, tôi trượt xuống sườn núi, rút roi sắt xông thẳng lên. Lúc này Tương Tương đã bị tôi đánh động. Nhưng điều bất ngờ là nó không hề hoảng sợ, mà tung một cú đấm nặng như thép vào mặt tôi. Kỹ năng tất sát thành thạo cộng 1. Kỹ năng tất sát tăng lên cấp 2. Ôm, con Tương Tương này có gì đó bất thường. Nếu là loại Tương Tương bình thường thì đã bị nổ tan xác rồi. Thế mà con này chỉ mất một cánh tay thôi. Có vẻ như thế giới trong cánh cổng dịch chuyển đã bị tôi chiếm quá dễ dàng. Mê mơ, khi tôi vừa ra tay, con Tương Tương đó lập tức bị đánh bay ra ngoài. Trời ạ, nó còn có kỹ năng hồi phục nữa. Có vẻ phải kết thúc nhanh thôi. Tôi không dừng lại nữa, một lần nữa lao thẳng về phía Tương Tương, rồng gầm vang, roi sắt quất mạnh xuống. Kỹ năng tất sát thành thạo cộng 1.
Theo sau tiếng thông báo của hệ thống, một viên năng lượng pha lê nổi lên giữa không trung. Điều khiến tôi kinh ngạc là đó lại là một viên năng lượng pha lê cấp C hoàn chỉnh. Trong thế giới này, con người có thể trở nên mạnh hơn bằng cách hấp thu năng lượng pha lê. Vậy còn Tưng Tưng thì sao? Sức mạnh của con Tưng Tưng trước mặt tôi mạnh hơn rất nhiều so với những con trước kia. Chẳng lẽ chúng cũng có thể tiến hóa bằng cách nuốt tinh thể năng lượng? Nhưng nếu vậy thì chúng chẳng phải đang ăn thịt đồng loại sao? Tự tàn sát lẫn nhau. Điều đáng sợ hơn là vừa rồi tên đó dường như đã có trí tuệ. Thậm chí còn có thể chỉ huy những Tưng Tưng khác chặn đường tôi. Tôi nhanh chóng thu nhặt các tinh thể năng lượng rơi xung quanh, nhét hết vào ba lô. Tổng cộng thu được 123 mảnh năng lượng pha lê và một viên năng lượng pha lê cấp C. Lúc này trong lòng tôi đột nhiên thấy bồn chồn. Một ý nghĩ xấu thoáng qua trong đầu. Nếu những Tưng Tưng cấp cao thật sự có thể tiến hóa trí tuệ, vậy thì khu lòng chảo này chẳng lẽ là trang trại nuôi dưỡng của một thế lực nào đó? Thế thì chẳng phải tôi đang cướp mất thức ăn của hắn sao? Nghĩ đến đây, tôi không dám nấn ná thêm nữa. Tôi lập tức rời khỏi đó, tiếp tục đi khám phá những nơi khác. Hơn 10 phút sau, một tàn tích của tòa kiến trúc đổ nát xuất hiện trong tầm mắt tôi. Thật kỳ lạ, sao trong thế giới cổng dịch chuyển lại có công trình như thế này? Nơi này cách khu lòng chảo cũng không quá xa. Chẳng lẽ đây là tổ của con Tưng Tưng kia? Nếu đúng là vậy, thì bên trong chắc chắn có vật tư. Tôi phải cân nhắc thật kỹ. Cuối cùng, tôi quyết định thăm dò trước một chút. Tôi rút ra một mũi tên thép, nắm chuẩn vào khung cửa sổ tầng 2 của đống đổ nát, rồi mạnh tay phóng đi. Kỹ năng sử dụng vũ khí tăng lên, mũi tên phá vỡ khung kính bay vào trong. Từ sâu trong tòa nhà vang lên âm thanh va chạm rạn nứt. Chốc lát sau, chỉ có một làn bụi mờ từ bên trong bay ra. Chẳng lẽ là tôi đã nghĩ quá nhiều sao? Nếu thật sự có Tưng Tưng, với tiếng động lớn như thế, nó đã xông ra rồi. Tôi lấy thanh sắt rèn trong làng ra, bước vào sảnh chính của tòa đổ nát. Đập vào mắt là cảnh tượng tan hoang khắp nơi. Đừng nói đến vật tư, ngay cả một hang chuột cũng chẳng thấy. Trời ạ, cái chỗ nát bét này, tôi còn tưởng sẽ tìm được dương vật tư để phát tài một phen. Kết quả thì chẳng có lấy một thứ gì. Kết quả này khiến tâm trạng tôi trở nên cực kỳ khó chịu. Tôi chống cây sắt xuống mặt đất, thì bất ngờ sàn nhà phát ra tiếng vang nặng nề. Chẳng lẽ bên dưới còn có thứ gì đó? Tôi nhấc cây sắt lên, bắt đầu đập mạnh xuống sàn. Sàn nhà vốn chắc chắn, chỉ sau vài cú đã xuất hiện một khe nứt. Ánh sáng chói lóa chiếu xuyên qua khe nứt, lấy ra ngoài. Hi hi, thì ra dương vật tư đều giấu dưới sàn này. Nhưng mà sinh vật có thể làm được việc tỉ mỉ như thế này chắc chắn đã có trí tuệ nhất định. Sau này khi tìm kiếm phải càng cẩn thận hơn nữa. Tôi dồn hết sức đánh mạnh xuống khe nứt một lần nữa. Toàn bộ tòa đổ nát bắt đầu rung chuyển. Một làn bụi mù bay tán loạn. Khi tôi nhìn rõ khung cảnh trước mắt, tôi hoàn toàn sững sờ. Cái này, toàn bộ đều là những chiếc giường sắt có phẩm chất cấp EC trở lên. Phát tài rồi. Ngay lúc đó, toàn bộ đống đổ nát đột nhiên rung chuyển dữ dội. Tôi nhanh chóng thu thanh sắt và những giường trên mặt đất vào ba lô, rồi lập tức quay người lao ra ngoài. Khi tôi vừa chạy được một đoạn, phía sau vang lên tiếng sập đổ ầm ầm. Tôi chẳng dám quay đầu lại nhìn, chỉ tiếp tục lao thẳng về phía cổng dịch chuyển. Chẳng mấy chốc, tôi đã nhìn thấy cổng dịch chuyển. Tôi mở cẩm năng sinh tồn để kiểm tra thời gian. Phát hiện ra thời gian ban ngày còn lại chỉ 20 phút. Giờ vẫn còn kịp. Vậy thì thử xem Thanh Long thôn trụ Thiết Biên có thể chặt cây không? Tôi chọn một cái cây gần đó, vung ra 5 phần sức lực, chém ngang thân cây. Thân cây bị chém đứt gọn gàng, hóa thành một khúc gỗ lơ lửng giữa không trung. Kỹ năng chặt gỗ tăng thêm một cấp. Thanh sắt dường như không trực tiếp chạm vào thân cây, mà tiếng rồng gầm phát ra khi vung đã cắt phăng gỗ ra làm đôi. Nếu lợi dụng đặc tính này, chẳng phải có thể thực hiện chặt cây hàng loạt sao? Nhưng cụ thể thì phải làm thế nào đây? Trong thế giới tận thế nơi nguy hiểm luôn rình rập, tôi lại được Bạch Kỳ chăm sóc tận tình và sống một cuộc đời khá thoải mái. Mê mơ, dễ chịu thật, giá mà có thêm ít thịt nướng thì tuyệt. Thêm chút canh trứng rong biển nữa, rồi kèm mấy cái tiểu long bao thì đúng là hoàn hảo luôn. Mê mơ, mở cẩm năng sinh tồn ra xem nào. Mới ngày đầu mà nhiệt độ đã 40 độ rồi, đến khi đợt sóng nhiệt kéo đến chắc người bị nướng khô mất. Nếu không có trang bị chống nóng, thì đến lúc đó chắc chắn chẳng thể ra ngoài được. Trong số vật tư kéo về từ mỏ tối qua, có một dương sắt cấp B. Bỏ ra được một bộ trang phục thanh lường nữ. Hay là, ngươi thử mặc xem. Dù sao chỗ khỉ ho có cái này cũng chẳng ai thấy đâu. À không, tôi
Tốt hơn là người giữ mà mặc đi, ha ha ha. Thiên sứ và bố kỳ đều đã chuẩn bị xong. Các mảnh tinh thể năng lượng cũng đã hợp thành. Tổng cộng được 18 viên tinh thể cấp C. Nếu ngươi vào cổng dịch chuyển mà thiếu thứ gì, cứ liên hệ ta ngay. Ngươi cũng phải cẩn thận hơn. Đừng để bọn tưng tưng đào mỏ kia chạy ra ngoài. Tưng tưng mà bị ánh sáng mặt trời chiếu vào sẽ bị hóa hơi ngay lập tức. Tiếp đó tôi mở bảng nhân vật, tiêm 18 viên tinh thể cấp C vào tăng cấp. Sau đó, tất cả điểm thuộc tính nhận được đều nâng vào tâm lực. Mọi chuẩn bị đã hoàn tất. Tôi cất vật tư trên bàn lại, quay người bước ra khỏi nơi trú ẩn. Ngay khi vừa ra khỏi cửa chính, một cơn sóng nhiệt tràn đến mặt. Trời ơi, nóng đến vậy sao? Tôi nhịn nóng chạy một mạch đến gần cổng dịch chuyển, nhưng lại phát hiện cổng dịch chuyển đã biến mất. Tôi vội liên lạc với Bạch Kỳ, thông báo tình hình cổng dịch chuyển và nhờ anh ta tìm kiếm ở hướng khác. Mê mơ, cổng dịch chuyển sao lại biến mất nhỉ? Chẳng lẽ vì đã hợp nhất với mỏ nên cổng dịch chuyển cũng bị hợp nhất luôn? Hay là vì thời tiết luân phiên 6 ngày một vòng, vị trí cổng dịch chuyển cũng thay đổi theo 6 ngày? Lúc này, tiếng của Bạch Cầm vang lên. Cái đã tìm được rồi nhé, mê mơ. Có rồi. Ngươi tìm thêm xung quanh xem, có cổng dịch chuyển khác không? Nếu tìm thấy, nhất định phải đánh dấu rõ ràng, mê mơ. Có gì thì liên lạc với ta ngay. Cẩn thận mọi việc. Tôi cầm theo thanh sắt đi vào cổng dịch chuyển. Trước mắt chớp lên ánh sáng trắng, rồi tôi đến một thế giới vừa quen vừa lạ. Ồ, sao lại ban ngày nhỉ? Rõ ràng đây không phải thế giới đó nữa rồi. Mặc dù không biết tình hình nơi này, nhưng dựa vào đặc tính của thế giới tận thế kia, nguy hiểm chắc chắn luôn rình rập. Nghĩ đến đây, tôi gửi một tin nhắn cho Bạch Cầm, nhờ anh ta điều tra tình hình về thế giới này. Sau đó tôi đeo kính thăm dò, bắt đầu khám phá thế giới mới này. Chưa đi được bao xa, trên kính thăm dò bỗng hiện bảng thuộc tính. Là một sinh vật cấp C. Thuộc tính là sức mạnh và nhanh nhẹn. Điều khiến tôi ngạc nhiên là khi khóa vị trí nó qua bảng thì chẳng thấy gì cả. Trời ơi, cái túi vải này có khả năng tàng hình. Tôi cầm kiếm trong tay, quyết định dùng tấn công tầm xa. Để ép con sinh vật này lộ diện, tôi liên tiếp phóng 3 mũi kiếm chỉ, kèm theo một tiếng thét kinh hoàng. Lực tác động mạnh mẽ khiến nó hiện hình. Con vịt bị thương kêu lên inh ỏi. Trời ơi, hóa ra là một con vịt khổng lồ. Chẳng lẽ nó cũng giống tưng tưng, kêu gọi đồng loại chăng? Tôi không dám chủ quan, cầm sắc tiến lên, tấn công theo quỹ đạo. Sử dụng tuyệt chiêu thành thạo, tôi thu các tinh thể rơi ra vào ba lô. Ngước nhìn con vịt trên mặt đất, nó cũng khá to. Vớt đi thì phí, tốt hơn là nhờ Bạch Cầm tìm một con chuột trắng thử xem. Nếu ăn được thì là một nguồn tài nguyên không tồi. Khi tôi chuẩn bị liên lạc với Bạch Cầm, cuộc gọi của anh ấy đã kết thúc trước. Gandhi, thế giới mà ngươi đang ở chủ yếu nguy hiểm từ những túi vải có khả năng tàng hình. Tôi đoán đây là một thế giới quái thú. Có thể còn tồn tại quái thú với những năng lực khác. Ngươi phải thật cẩn thận. Mê mơ, biết rồi. Sau đó, trước ánh mắt ngạc nhiên của anh ta, tôi giao túi vải trên đất cho anh ấy và nói về suy nghĩ của mình. Rồi đóng cuộc trò chuyện lại. Hi hi, đến lúc tìm dương rồi. Chẳng mấy chốc tôi phát hiện một chiếc dương vàng ẩn trong bụi cỏ dưới một cây to. Quả nhiên, dương cũng được nâng cấp theo bản cập nhật. Nhưng mà các loại câu hỏi trong dương ở thế giới này thật đa dạng. Dương gỗ là bài toán số học, dương sắt là câu hỏi ngớ ngẩn, còn dương vàng thì là câu đố mẹo. Tôi vắt óc nghĩ nửa ngày, cuối cùng đành bỏ cuộc, chỉ còn cách cất dương vào ba lô trước, rồi bắt đầu chạy lòng vòng khám phá thế giới này. Chưa quên lắm, Du Gia Y Mộng Mộng. Ngươi đang ở đâu? Tôi đang ở cổng dịch chuyển. À, sao vậy? Bạch Mộng, nghe đây. Điều thứ 3 là đừng đi vào cổng dịch chuyển. Thế giới bên trong không còn là thế giới tưng tưng nữa, mà là một thế giới quái thú. Trước khi chúng ta hiểu rõ bên trong, đừng vào nhé. Vậy khi nào tôi mới được đến nhà anh rể đây? Bạch Mặc, đừng quấy nữa. Chị đây đang bận nhiều việc. Người mau đi liên lạc tất cả nhân viên đi. Ra lệnh cho họ,
Chỉ cần có thông tin chính xác về thế giới cổng dịch chuyển. Thưởng 5 chiếc bánh mì 10.500ml. Sau khi xong những việc này, Bạch Kỳ mở cửa sổ trò chuyện và soạn một tin nhắn. Tối qua giao dịch đầu sách có thuận lợi không các bạn? Sự kiện toàn dân xuyên qua hoang địa. Khi tôi đang khám phá dịch bệnh, Bạch Kỳ lại mở dịch vụ bán đầu sắt kèm vịt quay. Các bạn, đầu sắt mua tối qua hôm nay sử dụng thế nào rồi? Hiệu quả tuyệt vời. Quả không hổ danh Thuần Ninh Lâu. Em gái xinh thật. Đồ dùng rất tiện. Đúng. May mà tối qua giao dịch đầu sắt rồi. Cái này hiệu quả hơn nhiều so với đầu đá. Đến lúc thích hợp rồi. Nhân tiện thử xem thịt của tối vải có ăn được không? Rồi Bạch Kỳ soạn tiếp một tin nhắn nữa. Ngay khi tin nhắn gửi đi, cửa sổ trò chuyện lập tức náo loạn. Đầu sắt không phải vật tiêu hao. Đây là công cụ duy nhất khai thác tài nguyên ở mỏ. Giá cao, vẫn đáng với những người còn dùng đầu đá. Tình yêu không có thời gian giải thích cho họ. Ngay khi tin nhắn gửi đi, lượng đơn hàng nào đến khiến anh bận rộn không vơi tay. Một miếng vịt quay, một miếng đi làm đầu sắt ở hầm. Luôn kiểm tra thông tin em gái gửi đến. Những việc vụn vặt này thật là nhiều. Rất vui được gặp. Người này nhờ cậu ta hỗ trợ mới làm được. Đổi cho người khác chắc không làm nổi. Mà nó còn mỗi ngày bắt nạt tôi nữa. Mê mơ, ai đang nói xấu tôi phía sau đây? Chà, thời tiết quái quỷ này còn tệ hơn cả đợt lạnh giá. Thật là mệt mỏi, chạy quãng đường xa như vậy mà vẫn không tìm thấy nguồn nước. Không lẽ những quái thú đột biến này cũng giống tương tự, không cần uống nước sao? Quả thật, có một tiếng nói mơ hồ, phát ra từng đợt từ chỗ không xa. Sao lại có tiếng người nói chuyện được nhỉ? Chẳng lẽ gần đây có người khác sao? Tôi liền mở thức ăn ra báo cho Bạch Kỳ, để cậu ta giao dịch lấy vài chiếc vòng cổ và dì sắt. Rồi tôi cầm lý sắt, bắt đầu từ từ tiến về hướng phát ra tiếng nói. Nhưng miếng thịt có cẩn thận không? Đừng ăn củ cải. Ôi, tiếng chim này là tiếng nước ngoài từ đâu vậy nhỉ? Thật là một người nước ngoài. Hi hi, vậy thì đừng trách tôi thiếu lịch sự nhé. Nghĩ tới đây, tôi quyết định, nếu đối phương là người chơi khác, thì dùng vòng cổ để kiểm soát họ và hợp nhất nơi trú ẩn của họ. Rồi, tôi nhanh chóng di chuyển về hướng tiếng nói. Thế nhưng khi tôi tới nơi phát ra tiếng nói, lại chẳng thấy gì cả. Chẳng lẽ đây là một cái bẫy? Có người phát hiện tôi và cố tình dụ tôi tới đây. Ngay khi tôi hoảng hốt, tiếng nói lại vang lên dưới chân tôi. Nhanh, cắn chân mày đi. Nhanh đưa cái chân hôi của mày ra chỗ khác. Khi tôi cúi xuống nhìn chân mình, khi tôi cúi xuống nhìn dưới chân. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Mọi người cùng nhau vượt qua hoang tàn, chiến đấu để sinh tồn. Con linh cẩu dẫn đầu lao đến vị trí, nâng lên một cú đấm mạnh mẽ. Sau đó, hàng chục con linh cẩu lao vào, cuống cuồng theo đuổi. Ngay khi đám linh cẩu đang điên cuồng ăn uống, một con linh cẩu khổng lồ đột nhiên nhìn chằm chằm về phía tôi. Không tốt, bị phát hiện rồi. Không do dự, tôi lập tức nhảy xuống, bắt đầu lao về phía cổng chuyển. Nhìn dáng vẻ, con linh cẩu này hẳn là nữ hoàng của chúng. Cảm giác của tôi chỉ có một từ, nguy hiểm. Đang khi tôi thở phào vì quyết định đúng đắn, phía sau bỗng truyền đến một luồng nguy hiểm sắc bén. Tôi quay lại nhìn, xa xa trong làn khói buổi sáng, nữ hoàng linh cẩu dẫn theo đàn em lao nhanh về phía tôi. Không tốt, chúng đuổi kịp rồi. Nhưng con linh cẩu này quá tự tin về tốc độ của mình. Thế này sớm muộn gì cũng bị đuổi kịp. Nhớ đến cách săn mồi của linh cẩu đơn lẻ, một cảm giác bất thường trỗi dậy từ đuôi tôi. Vừa mới nghĩ xong. Chuyện gì đây? Cha nuôi, mày định bay lên à? Chạy nhanh thế. Lúc này, một tiếng gầm mạnh từ phía sau cắt đứt suy nghĩ của tôi. Mẹ kiếp, anh đang làm cái gì vậy? Trong suốt cả ngày hôm nay, anh đã làm bao nhiêu trò ngớ ngẩn rồi hả? Cẩn thận đấy, tôi vội vàng liếc nhanh ra sau. Chỉ thấy một vệt sáng đỏ, với tốc độ kinh hãi lao thẳng về phía tôi. Chị ét tiệt, đó là kỹ năng tăng tốc của linh cẩu. Tôi theo phản xạ rút ngay con dao trái cây vàng, quay người và phóng về phía vệt sáng đỏ. Tôi không chắc chắn có đúng mục tiêu không. Quay lại, tiếp tục tăng tốc chạy. Sau một giây yên tĩnh ngắn ngủi, tiếng gầm trầm thấp lại vang lên. Rồi ba con linh cẩu lao tới, từ phía sau chạy nhanh.
Mẹ kiếp, đám súc sinh này thật sự coi trọng tôi à? Tôi lại vội vàng chú ý phía sau, quay lại và nhắm vào vệt sáng đỏ. Một hơi phóng ra 7 con dao trái cây vàng. Có lẽ là con linh cầu dẫn đầu. Đã quen thuộc với tôi, cách tấn công của nó, ánh sáng đỏ trên người lại lóe lên. Tốc độ lại tăng lên, nó lại tránh được tất cả các đòn tấn công. GS tiệt. Con muốn chơi trò gì nữa đây? Làn khói cuồn cuộn phía sau báo hiệu cho tôi. Đàn linh cầu đang ngày càng đến gần hơn. Bây giờ cách cổng chuyển. Còn khoảng 10 phút nữa mới tới. Nếu bây giờ tôi dùng chạy như bay, sau 3 phút yếu đuối, sẽ biến tôi thành mục tiêu dễ dàng. Nhưng giờ không dùng, chắc tôi chẳng thể chịu nổi 3 phút nữa đâu. Sẽ bị đuổi kịp ngay lập tức. Tiếng gầm phía sau càng lúc càng gấp gáp hơn. Thậm chí tôi đã có thể ngửi thấy mùi hôi thối từ miệng nữ hoàng linh cầu. Mọi người cùng nhau vượt qua hoang tàn, chiến đấu để sinh tồn. Nữ hoàng linh cầu lại có thể tăng tốc như vậy. Nhìn khoảng cách ngày càng thu hẹp với tôi. Không thể trì hoãn nữa, dùng chạy như bay thôi. Lập tức, sức mạnh quen thuộc bùng nổ. Khi kỹ năng được kích hoạt, tiếng gầm từ phía sau dần dần biến mất. Hừ. Khi sự nhanh nhẹn tăng lên, thời gian duy trì kỹ năng cũng giải ra. Chỉ trong vài giây đã bỏ lại cả đàn linh cầu. Khi tôi đang thở phào vì đã thoát khỏi đàn linh cầu, một giọng nói vui mừng vang lên, kỹ năng chạy như bay đã lên cấp. Cấp độ thành thạo đã đạt cấp 2, bùng nổ tốc độ di chuyển gấp 3 lần sự nhanh nhẹn của bản thân. Duy trì trong 4 phút. Kỹ năng lên cấp đúng lúc. Đúng là trời không phụ người có công. Tôi nhận ra, tốc độ chạy hình như không tăng lên đến. Tốc độ gấp 3 lần sự nhanh nhẹn. Chuyện gì vậy? Tốc độ không tăng lên sao? Chẳng lẽ kỹ năng hiện tại vẫn chưa kết thúc? Phải chờ khi sử dụng lại mới có hiệu quả của kỹ năng cấp 2. Nếu đúng như vậy, thì tôi liệu có thể tận dụng kỹ năng này ngay khi nó kết thúc, lại tiếp tục mở. Rất nhanh, 3 phút đã trôi qua. Tôi quyết định mở kỹ năng cấp 2 tấm chăn đen, lập tức một sức mạnh mạnh mẽ hơn tràn ngập khắp cơ thể. Haha, các cậu chỉ là đồ con. Đám linh cầu này mà cũng muốn đuổi kịp tôi à? Mở đi. Đang khi tôi đắc ý, hình ảnh từ cổng chuyển phía xa khiến tôi giật mình. Chuyện gì đây? Tôi thấy gần cổng chuyển có 10 mấy con bọ ngựa đang đứng chặn, mà những con dao vàng tôi vừa lấy ra cũng đã bị chặn lại. Trời à, mấy con kiến này lại tìm được cổng chuyển, lại còn chặn đường. Xem ra trí thông minh của chúng không phải dạng vừa đâu. Hừ, hôm nay rốt cuộc là ngày gì mà xui xẻo thế này. Tôi mở sổ tay sinh tồn, thời gian ban ngày chỉ còn chưa đến 3 phút. Lúc này, nữ hoàng linh cầu phía sau không biết đã sử dụng gì, lại tiếp tục đuổi kịp tôi. Trời ơi, phía trước là đội quân kiến, phía sau là nữ hoàng linh cầu. Thời gian kỹ năng chạy như bay cũng sắp kết thúc. Con đường sống duy nhất bây giờ là dựa vào những giây phút cuối cùng để chạy hết, không còn cách nào khác. Tôi đẩy kỹ năng đến giới hạn, chạy qua đám đạn chặn phía sau. Cảm giác tê nhức ở chân bắt đầu lan ra. Có vẻ như thời gian kỹ năng chạy như bay sắp hết. Liệu khoảng cách 10 mấy mét cuối cùng này có phải là đích đến của tôi? Phía sau, tiếng gầm của nữ hoàng linh cầu cắt đứt suy nghĩ của tôi. Dù kết thúc cũng không thể để nữ hoàng linh cầu đạt được mục đích. Cách săn mồi của chúng mà nghĩ thôi cũng thấy đau. Ngay khi nữ hoàng linh cầu sắp cắn được tôi rút ra hộp vàng để bảo vệ phía sau. Nữ hoàng linh cầu cắn vào hộp vàng. Lực va đập mạnh mẽ lại khiến tôi như một quả đạn lao vào đàn kiến. Mọi người cùng nhau vượt qua hoang tàn, chiến đấu để sinh tồn. Cơn giận dữ của chiếc báo cát ẩn trong lồng sắt. Âm thanh mạnh mẽ thu hút sự chú ý của Bạch Kỳ. Hú đệ, đây chính là báo cát trong trạng thái ẩn thân sao? Tôi nhặt một nắm đất trong cánh cửa. Chiếc báo cát đang loạn đập trong lồng sắt. Hiện lên một bóng dáng mờ mờ. Ôi, món này khá bền đấy. Nhưng làm sao để đưa nó lên núi Sang Sơn đây? Không lẽ tôi phải vào đó sao? Tôi suy nghĩ mãi mà không ra cách gì hay ho. Có vẻ như không thể tránh khỏi việc mất mát. Sao bảo nhanh chóng gọi tất cả anh em của cậu ấy, mang cái đầu sắt của các cậu ra đây. Lũ cậu bắt đầu lần lượt tới gần lồng sắt. Nhìn thấy tình thế trước mắt, tôi bắt đầu triển khai kế hoạch. Khi nào chiếc lồng sắt trước mắt biến mất, các cậu lập tức lao lên. Không tiếc bất cứ giá nào, cũng phải giữ chặt thứ vô hình này. Mọi thứ đã sẵn sàng. Tất cả các con cẩu xung quanh lồng đã chuẩn bị xong. Bạch Kỳ đưa tay thu chiếc lồng sắt vào ba lô. Khi chiếc lồng sắt biến mất, vài con cẩu bị bao cát văng ra ngoài, những con còn lại lập tức lao lên, dồn sức đè chặt bao cát xuống, chỉ để cái đầu của bao cát ló ra ngoài. Tôi chờ đúng thời cơ, bắt lấy cổ của bao cát, đặt cái vòng vào. Hi hi, xong rồi. Tôi ra lệnh cho bao cát. Tôi là cha của cậu.
Nhận lệnh, báo cát như hiểu ra, cánh mở ra và bắt đầu kêu loạn xạ. Từ giờ cậu sẽ gọi là số 1. Nếu hiểu rồi thì gật đầu đi. Một con vịt cao đến 2 mét xuất hiện ngay lập tức. Vịt đầu gật mạnh, đồng ý. Bây giờ cậu có thể tự do di chuyển trong sân, cũng có thể thử ấp trứng đi. Còn những quả trứng vịt đâu? Tất cả đã được đặt trong căn phòng nhỏ ngoài kia. Có một quả đã được nướng như cậu nói. Những chiếc hộp vàng mở ra có gì vậy? Mở hộp đi anh bạn. Mấy cái câu hỏi trong hộp vàng toàn là câu đố, tôi không thể giải nổi. Chỉ đợi cậu về thử dùng roi sắt xem có mở được không. Cậu thật ngốc, sao không hỏi trong cửa sổ trò chuyện? Cậu có ngốc không? Không biết hỏi trong cửa sổ trò chuyện sao? Cậu có ngốc không? Tôi đã hỏi trong cửa sổ trò chuyện với những người đã đi qua dị thú. Mọi người trên thế giới đều biết tôi đã đi qua rồi mà. Vậy thì cậu về trước đi. Tôi sẽ bắt thêm vài con báo cát nữa. Đừng có làm phiền, đi với tôi mở hộp đi. Tôi thật sự rất muốn xem bên trong có gì. Trở lại căn cứ cùng Bạch Kỳ, tôi bắt đầu kiểm tra các câu hỏi trong hộp. Đây là những câu hỏi quái quỷ gì vậy? Với trí thông minh của tôi, chỉ nhìn một cái là tôi đã thấy rõ, không có câu nào có thể trả lời được. Tôi không tiếp tục xem các hạng mục khác, mà lấy ra cái cạnh sắt. Tiếp tục đập cho đến khi cánh tay tê cứng, vẫn không mở nổi một cái hộp vàng nào. GS tiệt. Mấy thứ này cứng thật đấy. Tôi nghĩ một lát, cuối cùng tôi vẫn từ bỏ. Dù sao hiện tại chỉ có một món vũ khí, không thể làm hỏng nó được. Nếu không mở được hộp vàng, cậu đi tìm người khác giúp đi. Tốt nhất là xây dựng một mối quan hệ lâu dài. Dù sao cũng sẽ có rất nhiều hộp vàng sau này. Mới giận Bạch Kỳ xong, tôi lại đi ra sân. Nếu tôi dùng vòng cổ kiểm soát một đám quái vật cao cấp và để chúng làm đàn em của mình, còn cần vũ khí làm gì nữa? Chỉ cần cho đàn em lao vào đánh thôi. Để lũ cỏ dại cũng phải quỳ mọp mà mọc. Vì mục tiêu này, tôi quyết định tối nay sẽ bắt thêm vài con bao cát. Trước tiên tôi sẽ để một con quái vật ra ngoài làm mồi nhử, còn tôi sẽ chuẩn bị sẵn sàng, chờ đợi con mồi mắc câu. Khi đang chờ đợi thì thông tin từ Bạch Kỳ gửi tới, cách mở hộp đã có manh mối rồi. Chờ chút, làm xong nhớ tránh xa căn cứ nhé. Chờ chút, cái gì cơ? Cách nào vậy? Có an toàn không? Chắc chắn an toàn rồi. Không bị lộ thông tin chứ? Nhưng giờ tôi không nói cho cậu biết đâu. Tôi còn phải thảo luận một số chi tiết với em gái nữa. Tạm biệt nhé. Tôi còn phải thảo luận một số chi tiết với em gái nữa. Vấn đề. Đang lúc tôi suy nghĩ xem là phương pháp gì, thì ngoài tường có tiếng gầm rú của loài hôn phu. Tôi mở cổng lớn, một bảng thuộc tính xuất hiện trước mặt. Trời ơi, đây đúng là một con ngựa chiến hạng nhất. Đám đàn em chuẩn bị xuất phát. Tôi là cha của mày. Loài quái vật nhanh nhẹn này thực ra còn dễ bắt hơn loại mạnh mẽ. Từ giờ mày sẽ tên là xích thú ngựa đỏ. Vào ban ngày, tôi có thể cưỡi nó vào thế giới dị thú rồi. Dù gặp phải dị thú mạnh hơn, ít nhất tôi cũng có thể chạy trốn. Haha, những lúc này kỹ năng bay màu đã kết thúc. Tôi bảo đám quái vật còn lại trở về mỏ tiếp tục đào. Còn tôi thì bật kỹ năng bay màu. Kỹ năng được nâng cấp và tôi lao vút đi như tia chớp, chạy cuồng trong sân. Cảm giác tốc độ còn nhanh hơn lần trước. Thực sự không biết sau khi nâng cấp sẽ như thế nào. 3 phút nhanh chóng trôi qua. Cảm giác tê tê ở hai chân lại xuất hiện. Hai chân tôi lần nữa mất kiểm soát và ngã xuống đất. Tôi bắt đầu đếm thời gian, chờ đợi tác dụng phụ kết thúc. 3 phút sau, hai chân tôi lấy lại cảm giác. Kỹ năng này thật sự bá đạo trong suốt thời gian sử dụng. Nhưng tác dụng phụ kéo dài 3 phút và thời gian hồi chiêu 1 giờ. Thực sự rất đáng sợ. Lúc này một mùi hương từ trong nhà bay ra. Cái gì đây? Mùi gạo sao? Toàn dân vượt qua thế giới hoang tàn sinh tồn. Nhóc con, ban ngày đi học y học đi. Tôi cần các cậu, gia đình run đất giúp một tay. Giúp thì được, nhưng có gì lợi ích không? Mê mơ lợi ích cả. Quyền sử dụng giường nước cả ngày nhé. Một lời giao dịch. Làn sóng nhiệt ập đến. Ngày thứ 3, tôi dẫn Bạch Kỳ, Mở Min và gia đình run đất vào thế giới dị thú. Chỉ một lát sau, chúng tôi đã đến gần khu vực học cũ. Tôi nhìn xung quanh, thấy những viên đạn đang cảnh giác, lôi ra thuốc nổ hiệu suất cao. Nhóc con, chọn vài tên đàn em nhanh nhẹn, mang theo cái này, đào dưới đất đến ngay dưới ổ kiến, rồi kích nổ. Rồi kích nổ. Mẹ nó, lão Đăng, mày còn là người không vậy? Mê mơn, quyền sử dụng giường ngủ. 2 ngày nhé. Y Phụ yên tâm, đám đàn em đã sẵn sàng. Một con giun đất nhanh nhẹn cầm thuốc nổ hiệu suất cao, nhanh chóng chui xuống đất. Khoảng 10 mấy phút sau,
Một tiếng nổ vang dội, cả ổ kiến bay lên trời. Cả ổ kiến bị thổi bay. Những con kiến lính đang tuần tra bị sóng sắc quật ngã. Đội tháo bom dẫn đầu dọn dẹp chiến trường, giải quyết đám kiến lính còn sót lại. Gia đình run đất cũng nhảy lên không trung, bắt đầu ném bom vào đám kiến lính còn lại. Khói bụi tan đi, bãi chiến trường giờ chỉ còn là đống đổ nát, chỉ còn một cái hố bị nổ tung. Khi tôi nhìn vào trong hố, một tia sáng đỏ lóe lên. Ngay lập tức, đầu tôi như bị một cái búa lớn đập vào. Cái này là một đợt tấn công tinh thần mạnh mẽ quá. Xui rồi, có vẻ như cha nuôi gặp rắc rối. Đúng lúc Bạch Kỳ định đi hỗ trợ, ở gần đó, tiếng sủa gấp gáp của linh cầu vang lên. Số lượng người khoảng 15 người. Đội tháo bom và gia đình run đất đều ẩn nấp gần khu đất khô, chuẩn bị chiến đấu. Những người này đã đến, thì chúng ta tuyệt đối không thể để một tên nào thoát. Toàn dân vượt qua thế giới hoang tàn sinh tồn. Khi tôi đang cố gắng chống lại đợt tấn công tinh thần, một đội bí ẩn đã tiến về phía đống đổ nát của ổ kiến. Bên đó ít người, đây chính là cơ hội của chúng ta. Đội tháo bom, nhóc con, các cậu sẽ làm thế này. Ba, đống đổ nát đang đến gần rồi. Sao sau vụ nổ, không thấy bóng dáng ai? Tên đó không chạy mất chứ? Chắc là không. Chúng ta đang ở thế mạnh, hắn thì đang ẩn nấp. Tôi đoán hắn đang trốn trong đống đổ nát, tìm cách đối phó. Cả đám chuẩn bị tinh thần đi. Bây giờ chỉ có hai khả năng. Hoặc là hắn đã chạy mất, hoặc là hắn đang phục kích chúng ta. Không thể có tiếng động lớn như vậy mà không có lý do. Chắc chắn không phải là một sự lựa chọn dễ dàng. Vậy làm sao đây? Ba, có cần không chúng ta lùi lại trước? Lùi lại? Mày muốn chi S à? Tao nói cho các mày biết, bất kể đối phương là ai, nếu quay lại thì chắc chắn là đường chi S. Chúng ta xông lên, có thể còn hoàn thành nhiệm vụ được. Hơn nữa, nếu các mày không muốn nhận thưởng từ đại ca sao? Anh em, chuẩn bị vũ khí, sử dụng kỹ năng, tất cả mọi người trong một lúc đều rút vũ khí ra. Sau đó bắt đầu sử dụng kỹ năng. Thật ngạc nhiên, tất cả đều là người chơi có chỉ số vượt quá 100. Tách ra, kích thích, xông lên đi. Bắt lấy hắn, quay lại sẽ được hưởng thụ. Là 3K. Lúc này, những tia sáng bắt đầu bắn lên trời từ đống đổ nát. Từ trên không trung, chúng dần mở rộng. Dừng lại. Cái quái gì vậy? 3K hình như là một chữ cái. Chữ cái gì? Chữ cái nào? Hình như là chữ EC. Ai rảnh mà đi tạo chữ EC trên trời vậy? Mặc kệ là cái gì, xông lên bắt sống hắn. 3K, 3K, nhìn này, lại một bóng đen bay lên. Chị S tiệt, chưa thấy người đâu. Lại còn biểu diễn máy bay không người lái, đây là đang mắng chúng ta à, quá ngạo mạn rồi. 3K, tôi không nhịn được nữa rồi, tất cả lên. GHGS cái tên làm trò thần thánh này. Lúc này, hai chữ cái trên trời đột nhiên tách ra, bắt đầu lao nhanh xuống dưới. Không ổn, nhanh chóng tách ra, phòng thủ. Toàn dân vượt qua thế giới hoang tàn sinh tồn dưới sự chỉ huy của Bạch Kỳ. Những con run đất trong không trung tạo thành những hình dạng kỳ lạ, ngay lập tức thu hút sự chú ý của đối phương, bắn vào những khẩu súng của đối phương. Đội hình của chúng bị phá hủy hoàn toàn trong đợt nổ tới. Vừa rồi phải gồng mình chịu đựng đợt tấn công tinh thần, lúc này tôi đang đứng vững, đối mặt với nó một cách kiên cường. Mẹ kiếp, vừa rồi đợt tấn công tinh thần, nếu không có lá chắn tinh thần bảo vệ, suýt nữa tôi đã bị con sóng tâm linh đánh cho ngốc đi. Tôi rút con dao trái cây vàng ra, năng lực tinh thần lập tức kích hoạt. Khi tôi chuẩn bị ra tay, một giọng nữ bất ngờ vang lên trong đầu tôi. Cậu bé, cậu nhất định phải đánh bại tên Kinsa này sao? Ngôi nhà của tôi đã bị cậu phá hủy rồi. Có thể tha cho tôi và những đứa trẻ của tôi không? Ai đang nói vậy? Đang giả thần giả quỷ sao? Là tôi đây. Sau này xin hãy tha cho chúng tôi. Tôi có thể coi như chuyện hôm nay chưa từng xảy ra. Nếu có thể trực tiếp giao tiếp trong đầu tôi, thì chẳng phải những suy nghĩ của tôi cũng có thể bị nghe thấy sao? Tôi lập tức đeo kính thám sát. Thông tin tức thời hiện lên trước mắt tôi. Ồ, nguyên lai là kết nối tâm linh. Không ngờ sau này lại là một dị thú cấp EC. Còn có 2 kỹ năng sinh sản. Nếu bắt được nó, chắc chắn là một trợ lực cực lớn. Còn muốn tôi tha cho cô sao? Đừng có mơ. Tôi đã quyết định. Dao sáng lóe, tôi đã ném con dao trái cây vàng ra ngoài. Thiết kế chính xác hướng tấn công vào 4 ngón tay. Cùng lúc đó, dưới thân cô ấy cũng xuất hiện một đội quân nhỏ. Một bức tường được dựng lên phía trước cô ấy, cố gắng ngăn chặn con dao trái cây vàng. Con dao trái cây vàng không thể bị ngăn cản. Khi dao đi qua, từng mảng băng bị thu hoạch sạch sẽ. Dừng lại, đừng giết tôi.
Chấp nhận số phận đi, đừng làm hại đến các con của tôi nữa. Lớn rồi, tôi sẽ phục tùng ngài. Xin ngài tha cho bọn họ. Tôi lấy chiếc vòng điều khiển ném về phía cô ấy. Đeo vào nó, cô có thể sống sót. Mong rằng cô sau này có thể đối xử tốt với tôi và các con tôi. Cảm ơn. Âm thanh từ vòng cổ vang lên, ánh mắt của cô ấy lập tức trở nên trống rỗng, mất đi mọi ánh sáng. Tôi là cha của cô, dẫn dắt con cái của cô, thu dọn đồ đạc rồi lên mặt đất tìm tôi. Toàn dân xuyên qua hoang mạc sinh tồn, cơn bão lạnh kéo đến, nơi trú ẩn không có binh lính. Khi tôi lấy ra bản vẽ chế tạo, một ý tưởng táo bạo đột nhiên lóe lên trong đầu. Tôi nhanh chóng cầm bản vẽ chế tạo sắt long. Bản vẽ chế tạo sắt long cấp 3AC, vật liệu cần thiết cho mỗi mét vuông. Đá mảnh, sắt, tôi không do dự, học chế tạo, làm ngay một mạch. Nhanh chóng, một chiếc lồng bằng sắt dạng hình chữ nhật xuất hiện trước mắt. Tôi gõ nhẹ lên chiếc lồng, phát ra âm thanh trầm đục. Không tệ, cứng cáp hơn cả đồ ăn. Tôi nhét một máy phát điện chạy bộ vào trong chiếc lồng, kích cỡ vừa vặn. Tiếp theo, tôi lấy xích sắt vào của bóng sắt để chế tạo. Lại tiêu tốn 6 cấp độ thể chất, tôi chế tạo ra một xích sắt dài 5 mét, và một của bóng sắt. Không biết liệu kế hoạch này có thành công không? Nhưng cũng phải thử một lần. Tôi tiến đến cửa sổ, cẩn thận mở cửa sổ, nhìn ra ngoài qua khe cửa. Quả nhiên, không xa giường bệnh của mình, có 10 mấy con zombie đang lang thang. Số lượng này nhiều hơn nhiều so với trước đây, nếu ra ngoài chắc chắn sẽ chi ết. Tôi núp sau cửa, mở cửa ra, mở ra một khe đủ để một con zombie chui qua. Trời ơi! Kế hoạch này nhất định phải thành công. Rất nhanh, một cánh tay xanh xao từ bên ngoài duỗi vào. Ngay khi zombie vừa bước vào, tôi lập tức đóng cửa lại, một cú đá mạnh vào zombie. Khi nó mất thăng bằng, tôi nhanh chóng quét một chân, đánh nó ngã. Sau đó ném mũi tên ra, cắm chặt 4 chi của nó xuống đất. Khi zombie há miệng gào thét, tôi lấy của bóng sắt đút vào miệng nó. Sau đó, tôi dùng xích sắt quấn chặt phần thân trên của nó, kéo nó vào lồng sắt. Con zombie trong lồng chỉ đứng gắt gao, không hề có dấu hiệu bỏ chạy, không có dấu hiệu nào cho thấy sẽ chạy. Tôi đã tìm được công cụ rồi, nhưng làm thế nào để con công cụ này bắt đầu chạy đây? Tôi treo một miếng thịt bò tươi lên cạnh lồng sắt, nhưng con zombie vẫn không có ý định chạy. Nó cứ nhìn chằm chằm vào tôi như đang ngắm cái gì đó. Tôi có cảm giác, chẳng lẽ nó thích món này sao? Tôi lấy ra một ít vải đen, đau lòng mà treo nó lên cạnh lồng sắt. Một cảnh tượng kỳ diệu xảy ra, chỉ thấy con zombie tiến lại gần vải đen, ngửi bằng mũi. Dường như nó đã ngửi thấy một mùi khiến nó phấn khích. Ngay lập tức, nó bắt đầu lao về phía vải đen. Khi con zombie bắt đầu chạy, máy điều hòa treo tường lại tiếp tục hoạt động. Thật tuyệt vời, quả là một kế hoạch tuyệt vời. Giờ tôi không cần phải chạy nữa. Tôi thật là thiên tài. Tôi đặt miếng thịt bò lên vỉ nướng, rắc một chút gia vị, hành tây, cà rốt và muối. Trong lúc chờ thịt nướng, tôi nhớ ra còn một ít hạt trái cây chưa dùng, bèn mở cửa giao dịch. Đăng một thông tin giao dịch. Vừa mới đăng lên, cửa sổ giao dịch lập tức nổ tung. Cả đống mắng nhiếc, chế giễu và ganh tị xen lẫn nhau. Tôi không bỏ cuộc, chỉ chụp một bức ảnh của điều hòa rồi đăng lên, lại thu hút thêm một đống mắng chửi. Lúc này, một tin nhắn riêng xuất hiện. Tôi ngay lập tức mở ra xem. Anh bạn, em muốn quần áo à? Không phải em đã có quần áo rồi sao? Bao lâu rồi không gặp, em nhớ anh quá. Hơn nữa, em chẳng có lấy một chiếc áo nào. Lạnh lắm. Thôi, cô gái này. Dù sao cô ấy cũng đã cứu tôi trong tập 10. Khi Hán quân tấn công, tôi làm sao có thể đứng nhìn. Hán quân tấn công, làm sao tôi có thể làm ngơ được. Sau một hồi mặc cả, cuối cùng, tôi đổi 2 hạt trái cây lấy một bộ đồ lót. Lúc này, thịt nướng đã hoàn thành, mùi thơm ngào ngạt. Ăn uống no nê, tôi tiến lại bàn, làm ra 20 thanh kiếm sĩ. Lúc này, tôi phát hiện còn một bản thiết kế chưa xem qua. Bèn cầm lên xem, bản thiết kế đúc sắt rồng nuốt. Chất lượng cc và các nguyên liệu cần thiết: 100 đơn vị sắt, 2 viên tinh thể năng lượng. Trời ạ, cần bao nhiêu thứ thế này? Nhưng mà tên gọi nghe thật hùng vĩ. Dài 3 tấc, nặng 20 cân. Sức mạnh của nó phải khủng khiếp lắm, hơn nữa còn cần tinh thể năng lượng. Liệu tinh thể năng lượng chỉ là một nguyên liệu đơn giản, với lại 100 đơn vị sắt có lẽ hơi khó thu thập. Chắc phải xem thử có ai có quan hệ không. Nếu không thì phải vào cổng không gian để tìm kiếm ngày mai. Hy vọng may mắn một chút. Tôi thử đăng lên một chút. Đăng bán 2000ml nước để tưới cây trong một ngày. Sau đó chuẩn bị bắt đầu tập luyện hàng ngày.
Toàn dân xuyên qua thế giới hoang tàn. Tôi nổi lên nhờ hệ thống cần đi. Chỉ cần tôi kiên trì ngồi luyện công, sẽ ngày càng thuần thục hơn. Chặt cây, thuần thục thêm một cấp. Tôi giải quyết xong mấy con zombie cản đường. Sau khi thu thập hộp và tinh thể năng lượng vào ba lô, tiếp tục quay lại. Rất nhanh tôi đã quay lại gần cổng không gian. Cuối cùng cũng về rồi. Dù sao đây cũng là cổng không gian, có thể rút lui bất cứ lúc nào, hay là cứ đốn vài cây gỗ ở quanh đây mang về. Nếu có tiếng động thu hút mấy con zombie thì chạy là được. Tôi giơ rìu lên và bắt đầu chặt cây. Kỹ năng chặt gỗ nâng lên một cấp. Ôi, lại mở khóa thêm một kỹ năng thiên phú. Nhưng mà cái rìu này không chỉ dùng cho chiến đấu, nó còn là công cụ chặt gỗ, khác với bộ quần áo chỉ dùng để khai thác mỏ. Tôi tiếp tục chặt cây. Không mất bao lâu, cây tôi chọn đã vỡ thành nhiều khúc gỗ nhỏ, bay lơ lửng trong không khí. Tuyệt vời, chỉ chặt vài nhát đã đổ gục. Nhanh hơn đào mỏ nhiều. Tôi vươn tay để nhặt những khúc gỗ rơi xuống. Tôi nhận thấy ba lô của mình đã đầy. Bèn mở ba lô để kiểm tra. Phát hiện ra rằng 10 ông trong ba lô đã bị nhồi đầy đồ. Chỉ ết tiệt, không gian trong ba lô thực sự quá nhỏ. Chẳng thể nhét thêm nhiều đồ đạc quan trọng vào được. Cái gì tôi cũng không nỡ bỏ. Tôi do dự, cuối cùng chỉ có thể lấy sợi dây thừng ra, nhét vào trong người. Rồi tôi thu tất cả những khúc gỗ vương vãi vào trong ba lô. Sau đó mở sách hướng dẫn sinh tồn để kiểm tra thời gian. Bíp, còn 4 giờ 27 phút đến khi trời sáng. Còn sớm, tôi sẽ chặt thêm một lúc nữa. Chắc chắn khi bão tuyết đến, gỗ sẽ rất khan hiếm. Tận dụng lúc này để thu thập thêm. Đến lúc đó không chỉ có thể dùng cho mình, mà còn có thể trao đổi với người khác. Nửa giờ trôi qua rất nhanh. Tôi thu hết các khúc gỗ vương vãi. Tổng cộng thu được 270 khúc gỗ, xem như đã đủ. Thu hoạch lần này cũng không tệ. Đến lúc phải về rồi, tôi đóng ba lô lại, rồi quay người bước vào cổng không gian. Về lại căn nhà đá, tôi để hết đồ trong ba lô vào góc tường. Sau đó đi đến trước chiếc xe mỏ tự động, chuẩn bị kiểm tra tính năng của nó. Chỉ thấy trên xe mỏ hiện lên một bảng điều khiển, có 3 nút bấm. Tôi ấn nút đầu tiên. Điểm quay về đã được thiết lập thành công. Hãy thiết lập điểm làm việc. À, vậy là phải thiết lập điểm làm việc. Tôi thu xe mỏ tự động lại, quay người đi đến đội mỏ bên cạnh bàn ăn, lấy xe mỏ ra, ấn nút thứ 2. Điểm làm việc đã được thiết lập thành công. Có vẻ như vậy là xong. Nút thứ 3 chắc chắn là nút khởi động. Để tôi thử đào đã, sau đó sẽ thử xem chiếc xe mỏ này có hiệu quả không. Tôi cầm xẻng lên và bắt đầu công việc đào mỏ. Chẳng mấy chốc đã đào được một viên đá. Tôi quay người bước về phía xe mỏ. Tôi ấn nút khởi động thứ 3. Xe mỏ tự động bắt đầu hoạt động. Xin lưu ý tránh xa đường, an toàn là quan trọng nhất. Thân xe mỏ đột nhiên phát ra tiếng âm ầm. Tôi thấy xe mỏ tiến về phía những viên đá lơ lửng. Khi tiếp xúc với đá, viên đá liền biến mất. Khi xuất hiện lại, nó đã nằm trong khoang của xe mỏ. À, vậy đây là xe mỏ tự động sao? Khá tuyệt, không cần phải thu gom đổ nữa, chỉ cần tập trung đào mỏ thôi. Nghiên cứu xong chiếc xe mỏ, tôi vừa đào mỏ vừa mở cửa sổ trò chuyện. Bên trong, ngoài những tin nhắn giao dịch, tôi còn thấy một tin nhắn về bản thân mình. Trời ơi, không phải đang làm xấu đi hình tượng của tôi sao? Thôi được rồi, mọi người đều không dễ dàng gì. Họ cũng đã giúp tôi rất nhiều. Nếu không có nghề này, tôi cũng chẳng biết liệu mình có thể sống sót không. Nhưng giá thực phẩm và nước hiện tại thực sự đã tăng vọt. Có nên dùng vật phẩm trong tay để đổi lấy một ít thực phẩm không nhỉ? Dù sao thì thực phẩm của tôi cũng không còn nhiều. Vậy thì nên đổi đi. Sau cùng, tôi quyết định đổi một chút. Dù sao thì sau khi bão tuyết đến, giá thực phẩm và nước chắc chắn còn tăng. Bây giờ đổi sẽ rẻ hơn. Tôi mở cửa sổ giao dịch, đăng một thông báo. Mới đăng xong thì một tin nhắn xuất hiện. Tôi mở ra xem. Hóa ra là mẹ tôi gửi tin nhắn. Chào đại ca, dịch vụ số 3 của bạn có hài lòng không? Chuyện gì thế này? Hi hi, ở Cyberzingling còn nhiều chị em nữa. Nếu bạn không hài lòng với dịch vụ số 3, tôi có thể thay bạn giới thiệu các chị em khác. Chào đại ca, bạn có muốn tôi giới thiệu thêm không? Thật là, bà già này nghĩ tôi là ai vậy? Tôi là người nghiêm túc mà. Tạm thời không cần đâu. Nếu có nhu cầu, tôi sẽ liên lạc với bạn sau. Các cô gái khác thì sao? À, bà già này nghĩ tôi là người thế nào vậy? Tôi là loại người như thế à? Tôi là người nghiêm túc mà. Tạm thời không cần đâu. Nếu cần tôi sẽ liên lạc với bạn. Tôi đóng cửa sổ trò chuyện, bắt đầu tăng tốc đào mỏ. Rất nhanh, trời gần tối rồi. Tôi nhìn vào chiếc xe mỏ tự động đang thu thập tài nguyên. Món đồ này hoạt động xong có thể giao phó hoàn toàn cho nó rồi. Chỉ cần để nó ở đây. Khi tài nguyên trên mặt đất được thu thập xong, nó sẽ tự động thu gom lại. Tôi để xe mỏ tự động lại trong hang. Thu thập tài nguyên rơi xuống, rồi quay người đi về phía nơi trú ẩn.
Trước khi trời tối, tôi đã về đến nơi trú ẩn. Ngay lập tức kiểm tra cửa sổ giao dịch. 200 đơn vị gỗ tôi đã đăng bán, đã được đổi lấy 20 ổ bánh mì. Kết quả giao dịch này, với tôi mà nói là rất có lợi. Dù sao thì trong thế giới cổng dịch chuyển, gỗ là thứ không thiếu nhất. Tôi đóng cửa sổ giao dịch. Đúng vậy, chiếc xe mỏ tự động đã mang theo tài nguyên quay lại. Tôi chất tất cả tài nguyên vào đống bên cạnh. Hi hi, hiệu suất của chiếc xe mỏ tự động này đúng là không tệ. Nó giúp tôi tiết kiệm rất nhiều thời gian. Đột nhiên, âm thanh từ hệ thống vang lên bên tai.